Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Indonesia được biết đến như một xứ sở vạn đảo, với cảnh quan thu hút lòng người. Nhưng mỗi lãnh thổ, quốc gia đều mang cho mình những nét văn hóa riêng, thậm chí có phần lạ lẫm với phần còn lại của thế giới. Bạn đã bao giờ nghe đến câu chuyện về việc ướp xác người thân trong nhà hay chưa? Khi một người qua đời, những người thân trong gia đình tại xứ vạn đảo sẽ không làm đám tang ngay lập tức. Thay vào đó, họ bảo quản thi hài của người mất trong nhà, chăm sóc từ miếng ăn, quần áo cho tới vệ sinh cơ thể, như thể họ chỉ đang ngủ vì ốm. Thậm chí là dẫn ra ngoài chơi và ngủ chung như người còn sống. Để tránh mùi hôi, người Indo sẽ dùng những cây lá thảo được rải xung quanh di hài. Nếu có điều kiện thì dùng thêm các chất bảo quản như formalin. Sau nhiều tháng, thậm chí là nhiều năm, họ mới bắt đầu tổ chức đám tang cho người mất. Và nó sẽ kéo dài trong gần 2 tuần với nguồn kinh phí xa xỉ. Điều này được cho rằng bắt nguồn từ những câu chuyện xác ướp đội mồ quay về nhà, vì linh hồn của họ vẫn chưa muốn chia tay. Do đó mà các gia đình luôn giữ họ trong khoảng thời gian dài trước khi chôn cất. Không chỉ riêng tập tục giữ xác này, mà đất nước Indonesia vẫn còn rất nhiều điều kỳ lạ mà bạn chưa nghe kể đến. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá thêm 10 điều độc lạ tại Indonesia mà người Việt cảm thấy sợ hãi nhé. Dây thép mọc ra từ bụng. Trong suốt 20 năm, người phụ nữ có tên Nuyada ở Indonesia đã phải hứng chịu sự đau đớn từ những cọng thép lìa chỉ ở phần bụng của mình. Tuy nhiên, những cọng thép này không phải bị đâm mà là mọc ra từ chính cơ thể của cô. Dù đã đi khắp các bệnh viện lớn nhỏ, thực hiện tất cả những xét nghiệm có thể, nhưng vẫn không ai có thể cho cô câu trả lời về căn bệnh của mình. Theo các kết quả, những sợi dây mọc ra dưới bề mặt da khi đạt được độ dài khoảng 10 cm thì nó sẽ tự tiêu biến và một cọng mới sẽ tiếp tục mọc ra. Điều này đã khiến cuộc đời của Nuyada trở nên khó khăn. Lúc nào cũng phải tránh đụng chạm vào những cọng thép kia, vì nó sẽ khiến cô đau đến tột cùng mỗi khi vô tình chạm vào. Lễ hội Pon. Quan hệ thể xác với một người đã có gia đình là hành vi đáng bị lên án ở nhiều quốc gia. Thế nhưng ở xứ vạn đảo Indonesia, điều này đôi khi lại được cho phép, thậm chí là cổ vũ để các cặp đôi thực hiện điều này. Nó sẽ diễn ra khi lễ hội Pon được tổ chức. Đây là một sự kiện truyền thống tại ngôi đền Gunung Kemukos trên đỉnh thiên của đảo Java. Mỗi năm, lễ hội sẽ được tổ chức 7 lần với niềm tin cầu chúc sự may mắn cho những người tham gia. Theo đó, những người tham gia sẽ cùng nhau tắm ở con suối nhằm thanh tẩy cơ thể của mình. Sau đó họ sẽ cùng nhau đến đỉnh núi, tìm một người lạ bất kể họ đã lập gia đình hay chưa, và giao lưu cơ thể với nhau như một phần của nghi thức. Và họ phải thực hiện trong cả 7 lần diễn ra lễ hội, mỗi lần cách nhau 35 ngày, mới được coi là hoàn tất và nhận được sự chúc phúc may mắn. Anh mày TikTok. Trong khi tại Việt Nam, bạn sẽ thấy những người ăn xin thường xuất hiện ở các ngã tư đường với những bộ đồ cũ mềm cho tới rách rưới. Còn ở Indonesia thì lại có sự khác biệt rất lớn. Ngày nay ở Indonesia, thay vì ăn xin phải ra đường, thì nay họ lại trốn chui trong nhà, mở điện thoại và livestream. Từ các nền tảng mạng xã hội, đặc biệt là TikTok, họ sẽ dành nhiều giờ đồng hồ để kể cho mọi người nghe những câu chuyện lâm ly bi đát trong cuộc sống mà họ gặp phải, cho người ta thấy sự đáng thương và kêu gọi sự giúp đỡ. Nhờ tận dụng công nghệ, những người ăn xin thời 4.0 này sẽ có thể lan rộng tầm phổ biến của mình. Không chỉ xin những người qua đường mà cả những người nước ngoài cũng trong tầm ngắm. Dần dà, mô hình này trở thành một trong những ngành nghề hot tại Indonesia, khiến chính phủ nước này đau đầu đề ra những biện pháp hạn chế. Tuy nhiên, vẫn không thể cải thiện được nhiều. Người còn like là còn xin, và những người thiện lành vẫn sẽ quyên góp nếu họ cảm thấy thương cho câu chuyện được nghe kể. Cà phê Kubikop. Kubikop là ly cà phê độc lạ nhất trên thế giới. Đặc sản hấp dẫn không chỉ mê hoặc người địa phương, mà ngay cả du khách cũng phải trầm trồ. Mặc dù nó không có một công thức pha chế đỉnh cao nào cả, nhưng điều khiến nó trở nên thú vị chính là cách mà người dân Indonesia phục vụ nó. Kubikop thường được gọi với cái tên khác là cà phê ấp ngược. Bởi sau khi pha chế, ly cà phê sẽ được ấp ngược vào một chiếc dĩa, có khoảng trống vừa đủ để cà phê chỉ tràn ra một ít và dùng ống hút để uống. Đây là cách mà những người dân đi đánh bắt xa bờ đã nghĩ ra. Họ cho rằng phương pháp này sẽ giúp cà phê giữ được độ ẩm lâu hơn,
Nó cũng giúp ly cà phê không bị bụi, côn trùng hay các chất bẩn khác bám vào đồ uống. Chính cách thưởng thức này đã tạo nên một phong cách uống cà phê ấm ngược độc lạ, là đặc sản của Malabo và là một nét văn hóa riêng của người dân Indonesia sau này. Thậm chí, nó còn được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của Indonesia. Người đàn ông kết hôn nhiều người nhất. Ngày 14 tháng 2 của bạn đã trải qua như thế nào? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Trong khi như bạn đang xem còn đang trong tình trạng độc thân vui tính, thậm chí còn chưa biết đến nắm tay người yêu dạo phố như thế nào, thì tại đất nước Vạn Đảo, ông lão Khan, dù tuổi xế chiều, vẫn kết hôn lần thứ 88. Lấy vợ từ năm 14 tuổi, tuy nhiên hôn nhân của ông khá chóng vánh. Nay cưới, mai chia tay. Thế nhưng người đàn ông này vẫn cưới đều đều các bà vợ. Chia sẻ về điều này, ông Khan cho rằng bản thân không quan trọng sẽ đi được đến đâu. Ông cưới họ vì ông muốn cho họ cảm giác được trân trọng và yêu thương, chứ không phải kiểu qua đường. Trong số những người phụ nữ đã kết hôn và ly dị của ông, nhiều người đã ngỏ lời tái hợp với ông và ông Khan chưa bao giờ từ chối. Nhưng dù thế nào cũng không kéo dài được bao lâu. Tục lệ các ngón tay. Dani là một bộ tộc sinh sống tại khu vực thung lũng Baliem, một khu vực cô lập hoàn toàn với thế giới bên ngoài, phía tây Papua, Indonesia. Họ có tập tục sinh sống không khác gì thời đồ đá, với những hủ tục đáng sợ. Nếu quan sát, những người phụ nữ ở bộ tộc này hầu như đều mất nhiều đốt ngón tay. Điều này xuất phát từ phong tục để tang những người đã khuất của họ. Theo đó, những người phụ nữ, bao gồm cả trẻ em, trong gia đình có người qua đời sẽ tự chặt đứt một ngón tay, nhằm thể hiện sự đau buồn, thương tiếc. Nếu gia đình có tang quá nhiều, có thể họ sẽ không còn đốt ngón tay nào. Và khi đó, những phần cơ thể khác của phụ nữ như mũi, vành tai sẽ bị cắt thay cho ngón tay. Vì họ sử dụng những vật dụng thô sơ nhất như đá để cắt và dùng lá rừng như thuốc cầm máu. Những đốt tay của họ có khả năng nhiễm trùng rất cao và để lại nhiều di chứng. Tuy nhiên không vì thế mà họ bỏ đi tập tục này của mình. Người mắt xanh. Trên thế giới có rất nhiều màu mắt, tuy nhiên nếu so sánh, màu mắt của họ vẫn chưa thể so bì được với màu mắt của bộ tộc Buton ở Indonesia. Mắt của họ có màu xanh biếc như bầu trời rộng lớn, đôi khi xanh thẳm như đại dương ngoài kia. Nó đẹp một cách tuyệt vời và bạn như bị chuốc mê, không thoát khỏi ánh nhìn ấy. Từ người già đến trẻ nhỏ trên đảo Buton đều có màu mắt xanh ấy. Nhưng tùy người mà có khi họ chỉ sở hữu một con mắt xanh, trong khi mắt còn lại là màu đen hoặc nâu. Màu mắt độc lạ này là kết quả của một chứng rối loạn di truyền hiếm gặp, hội chứng Waardenburg, một kiểu đột biến gen ảnh hưởng đến sắc tố mắt, có thể gây ảnh hưởng đến thính giác mà cả tộc đang mắc phải. Bộ ảnh về tộc Buton đã được một nhiếp ảnh gia ghi lại và nhanh chóng lan truyền nhờ đôi mắt xanh biếc của họ. Chuyến tàu zombie. Có lẽ như bạn đã từng xem Wild Train to Busan, bộ phim nổi tiếng của Hàn Quốc về chủ đề zombie. Có lẽ vì quá yêu thích bộ phim, đồng thời kêu gọi người dân sử dụng các phương tiện giao thông công cộng, chính quyền thành phố Jakarta đã phát động ý tưởng về một chuyến tàu của ngày tận thế. Theo đó, con tàu được biến hóa với máu giả bắn tung tóe trên tường. Một người dẫn chương trình truyền hình thông báo rằng virus Pandora có nguồn gốc từ Hàn Quốc đã xâm nhập vào Indonesia, biến mọi người thành thây ma trong vòng 3 phút sau khi lây nhiễm. Di chuyển trên tàu, một tốp zombie với quần áo rách nát, kêu gào, sẽ luôn rình rập và nhảy bộ bất ngờ vào bất cứ vị hành khách nào. Tất nhiên, sẽ có những người lính can đảm đứng ra bảo vệ, chống cự và đưa mọi người đến nơi an toàn. Những người tham gia trên chuyến tàu ấy đều chia sẻ những cảm giác kinh sợ, nhưng không khỏi thích thú trước những gì đã xảy ra. Thậm chí có hành khách tham gia nhập tâm đến nỗi đánh rơi chiếc giày trên toa tàu. Và nếu muốn trải nghiệm chuyến tàu đầy ắp thây ma này, bạn chỉ cần bỏ ra số tiền khoảng 100.000 để mua vé tại trạm tàu của Jakarta. Bạn nghĩ sao về những điều độc lạ này? Điều gì ở Indonesia đã khiến bạn ấn tượng hơn về xứ Vạn Đảo? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!